Bạn đã bao giờ nghe một câu chuyện kỳ lạ, khó tin đến mức khiến bạn rùng mình chưa? Hãy tưởng tượng một nơi trông như một cánh cổng dẫn đến thế giới khác, một hồ lửa cháy ngày đêm suốt hàng thập kỷ. Đây không phải phim Hollywood, đây là nơi có thật ẩn mình giữa sa mạc. Người ta gọi nó cánh cửa địa ngục, chỉ riêng cái tên thôi đã gọi hàng ngàn câu hỏi. Nghe như truyền thuyết cổ xưa, một câu chuyện được thì thầm quanh đồng lửa trại. Nhưng cánh cổng này rất thật. Nó thu hút bạn, khiến bạn tò mò, đôi khi sợ hãi. Nó chứa đựng những bí mật gì, nơi này thành huyền thoại cho du khách và nhà thám hiểm. Một cuộc hành hương cho người tìm những cảnh tượng ngoạn mục. Hãy tưởng tượng đứng ở rìa miệng núi lửa khổng lồ, cảm nhận hơi nóng dữ dội, lắng nghe tiếng gầm của ngọn lửa đã cháy nửa thế kỷ. Đó là một bản giao hưởng của lửa. Và gió dưới bầu trời đầy sao, tại sao nó cháy, nó bắt đầu như thế nào? Những câu hỏi ấy vang vọng trong đầu mọi người. Cánh cửa địa ngục không chỉ là hiện tượng địa chất, đó là một bí ẩn thách thức hiểu biết của chúng ta. Nó nhắc rằng còn nhiều góc khuất thách thức lời giải thích đơn giản. Cái tên thật phù hợp, bạn có nghĩ vậy không? Khi nhìn xuống vực sâu rực lửa, dễ tưởng tượng một thế giới ngầm. Ngọn lửa xoáy như linh hồn bị tra tấn, tiếng gầm sâu như trái đất rên rỉ. Đây không chỉ là địa điểm du lịch, đó là một trải nghiệm sâu sắc. Nó buộc bạn đối mặt sức mạnh thô sơ của tự nhiên. Một cảnh tượng vừa đẹp vừa đáng sợ, ở lại với bạn lâu sau khi rời đi, một hình ảnh rực cháy in sâu ký ức. Huyền thoại lớn dần với mọi du khách. Để tìm thấy cảnh tượng đáng kinh ngạc này, bạn phải đi sâu vào trung tâm Trung Á, đến quốc gia Turkmenistan. Ở đó, trải dài trên một vùng đất rộng lớn và khắc nghiệt, là sa mạc Karakum. Đây là một nơi khắc nghiệt, nơi nhiệt độ tăng cao và đường chân trời dường như trải dài vô tận. Đó là một biển cát, một phần yên tĩnh và hoang vắng của thế giới. Và ngay giữa sự trống rỗng này, bạn sẽ tìm thấy nó. Miệng núi lửa khí Darvaza. Nó không phải là một ngọn núi lửa tự nhiên hay một sự hình thành địa chất được tạo ra qua hàng thiên niên kỷ. Nó là một vết sẹo, một vết thương do con người tạo ra mà không chịu lành. Sự hiện diện của nó ở một địa điểm xa xôi như vậy càng làm tăng thêm về huyền bí của nó. Câu chuyện về cách cánh cửa địa ngục ra đời không phải là một truyền thuyết cổ xưa, mà là một câu chuyện hiện đại về tham vọng và tính toán sai lầm. Tất cả bắt đầu vào năm 1971 khi khu vực này là một phần của Liên Xô. Các nhà địa chất đang lùng sức sa mạc Karakum tin rằng vùng đất này chứa trừ lượng dầu và khí đốt tự nhiên khổng lồ. Họ dựng một giàn khoan ngay tại vị trí miệng núi lửa hiện đang cháy. Họ tin họ đã tìm thấy một mớ dầu đáng kể. Mặt đất dưới giàn khoan và khu trại đột nhiên sụp. Mặt đất nuốt chửng mọi thứ, thiết bị công trình hy vọng của đoàn thám hiểm. Một miếng núi lửa khổng lồ hình thành. Khí metan độc hai bốc lên, đe dọa môi trường và các làng lân cận. Các nhà địa chất đối mặt với một vấn đề nguy hiểm. Họ quyết định đốt cháy miếng núi lửa, và cánh cửa địa ngục bùng cháy dữ dội. Vài tuần đó biến thành một tháng, rồi một năm, rồi một thập kỷ. Hơn 50 năm sau, ngọn lửa vẫn cháy. Các nhà địa chất đánh giá thấp trữ lượng khí khổng lồ. Vào năm 2013, George Kourounis, trong bộ đồ phần nhiệt và thiết bị thổ, thực hiện điều chưa ai từng làm. Anh ấy được hạ xuống đáy miệng núi lửa và thu thập các mẫu đất. Các mẫu được phân tích trong phòng thí nghiệm. Họ phát hiện ra vi khuẩn, không phải tàn tích chết, mà là quần thể vi sinh vật sống, phát triển mạnh. Là extremophiles, sinh vật thích nghi với điều kiện có thể giết chết hầu hết. Chúng sống thoải mái trong môi trường nóng, giàu metan ở đáy miệng núi lửa. Khám phá mở ra nhiều câu hỏi, nơi khoa học kết thúc, bí ẩn bắt đầu, và cánh cửa địa ngục được bao phủ bởi cả hai. Một trong những truyền thuyết địa phương dài dang nhất kể về những đàn nhện bị thu hút một cách bí ẩn đến miếng núi lửa. Hàng ngàn con nhện lạc đà bị thúc đẩy bởi một bản năng không rõ, hành quân về phía hộ lửa và lao mình vào địa ngục. Hay chỉ là một câu chuyện hoang đường được thêu dệt để thêm một lớp rùng rợn. Đứng ở rìa miệng núi lửa Darvaza là một trải nghiệm vượt xa việc ngắm cảnh đơn thuần. Đó là một khoảnh khắc vô cùng khiêm tốn, buộc bạn phải đối mặt với sức mạnh to lớn và không thể chế ngự của thế giới tự nhiên. Trong cuộc sống hiện đại của chúng ta được bao quanh bởi công nghệ và ảo tưởng về sự kiểm soát. Chúng ta xây đạp để chế ngự sông, chúng ta san phẳng núi để xây thành phố, và chúng ta tin rằng chúng ta là chủ nhân của môi trường. Nhưng cánh cửa địa ngục đã phá vỡ ảo tưởng đó. Đó là một cảnh tượng năng lượng thô sơ, một kết nối trực tiếp với lõi rực lửa của hành tinh. Cái hộ cháy này gợi lên một sự pha trộn kỳ lạ của cảm xúc. Những ngọn lửa nhảy múa thôi miên, thu hút bạn bằng vẻ duyên dáng hỗn loạn của chúng. Nhưng cũng có một cảm giác sợ hãi, một sự tôn trọng nguyên thủy đối với tiềm năng hủy diệt của ngọn lửa. Khi chúng ta lùi lại và chiêm ngưỡng kỳ quan đang cháy này, một câu hỏi cuối cùng sâu sắc xuất hiện. Tương lai của cánh cửa địa ngục sẽ ra sao? Trong những năm gần đây,
chính phủ Turkmenistan đã bày tỏ mong muốn cuối cùng sẽ dập tắt ngọn lửa, mà là một sự lãng phí tài nguyên thiên nhiên quý giá có thể được khai thác để thúc đẩy nền kinh tế của họ. Điều này đưa nhân loại đến một ngã ba đường quan trọng. Thử thách dập tắt ngọn lửa là vô cùng lớn, khoan giếng cứu trợ để chuyển hướng dòng khí, cố gắng dập tắt toàn bộ miệng núi lửa. Mỗi lựa chọn đều tiềm ẩn những rủi ro riêng và không có gì đảm bảo thành công. Thành công có nghĩa là tiến bộ, hay có nghĩa là mất đi một thứ gì đó không thể thay thế. Tình huống khó xử này buộc chúng ta phải hỏi điều gì chúng ta coi trọng hơn, hay chúng ta coi nó là một kỳ quan tự nhiên độc đáo, hoặc có lẽ là phi tự nhiên, cần được bảo tồn. Cuối cùng, số phận của miệng núi lửa Darvaza là một câu chuyện về mối quan hệ của chúng ta với hành tinh, hay có những bí ẩn tốt hơn nên để không được giải quyết, một số kỳ quan tốt hơn nên để hoang dã. Hiện tại cánh cổng vẫn mở và ngọn lửa vẫn tiếp tục cháy,